Vào những thập niên cuối cùng của thế kỷ 19, một đô thị Hà Nội cổ kính, đậm chất Á Đông đã đột ngột biến đổi quân diện bởi cuộc tấn công xâm lược cùng quá trình áp đặt chính sách đô hộ thuộc địa của thực dân Pháp ở Việt Nam. Một điểm nhấn trong sự biến đổi ấy là sự xuất hiện của nhà tù Hỏa Lò, nhà tù trung ương Maison Santana. Nhà tù trung ương này được thực dân Pháp khởi công xây dựng vào năm 1896 trên đất làng Phụ Khánh, Tổng Vĩnh Sương, huyện Thọ Xuân, tỉnh Hà Nội đương thời, một làng nghề thủ công chuyên sản xuất đồ dân dụng bằng đất nung, nên dân gian thường gọi là làng Hỏa Lò. Từ đó, nơi địa ngục trần gian này thường được gọi là nhà tù Hỏa Lò. Hỏa Lò là một nhà tù được xây dựng theo một quy hoạch hoàn chỉnh trên diện tích đất rộng tới 12.908 m², với mức độ kiên cố và loại bậc nhất Đông Dương, vừa là nơi giam giữ tù nhân là những chiến sĩ yêu nước cách mạng Việt Nam, vừa là một trạm trung chuyển tù nhân đi các nhà tù khác như Sơn La, Côn Đảo, Buôn Ma Thuột, La Bảo. Để đảm bảo tù nhân đã vào là tuyệt đối không có cơ hội vượt ngục, một bức tường bằng đá cao 3,5 m, dày 0,5 m, có cốt thép đã được dựng lên bao quanh nhà tù. Trên mũi tường cắm dày đặc những mảnh chai sắc nhọn, đi kèm là hàng dây thép gai được nối vào nguồn điện cao thế. Trong nhà tù, các trại giam người biệt lập nhau nhưng đều được xây rất kiên cố. Những tường gạch dày, những cửa sắt với khóa to, chắc chắn, được chở từ Pháp sang. Những cửa sổ với hàng chắn sau, lưới thép bảo vệ. Đặc biệt khủng khiếp là những ngục tối và xà lim giam giữ tử tù. Theo thiết kế ban đầu, Hỏa Lò chỉ được giam 500 tù nhân, nhưng có thời điểm số người bị nhốt ở đây lên tới 2.000. Tất thảy đã tạo nên một không gian chật hẹp, tăm tối, bẩn thỉu vây quanh người tù. Một chế độ giam cầm, tra tấn, hành hạ tù nhân hết sức hà khắc đã được giám thị mật thám cảnh sát Pháp thực thi. Gông cùm, xích sắt thít chặt những cẳng chân, cẳng tay người tù chỉ còn da bọc xương. Cai ngục, hắt nước lạnh ướp đầm đìa tù nhân khi trời rét. Chế độ ăn uống không thể tồi tệ hơn, và những hình phạt khủng khiếp đối với người tù: đánh đập, dìm đầu vào thùng nước, nhốt người vào thùng phuy, đậy nắp lại, rồi dùng gậy búa gõ cho inh tai nhức óc. Rùng rợn nhất là hình phạt xử chém. Chiếc máy chém thời Trung Cổ gây rợn này đã từng hành quyết 7 chiến sĩ yêu nước trong tổ chức Việt Nam Quang Phục Hội vào tháng 9 năm 1913. 13 chiến sĩ Việt Nam Quốc dân Đảng vào ngày 15 tháng 6 năm 1930, và tiếp đó là 2 chiến sĩ Cộng sản tiêu biểu Nguyễn Đức Cảnh, Hồ Ngọc Lân tháng 7 năm 1932. Cái gọi là khai hóa văn minh cho thuộc địa đã được thực dân Pháp đưa đến chốn này là như vậy. Điều mà kẻ thù không thể ngờ tới là ngay trong địa ngục này, những người cộng sản đã từng ngày, từng giờ luôn sát cánh cùng nhau, khi âm thầm bí mật, khi công khai trực diện tranh đấu, quyết biến nhà tù thành trường học cách mạng. Nhiều cuộc biểu tình phản đối chế độ nhà tù hà khắc đã được tổ chức. Nhiều tờ báo viết tay đã ra đời, được lưu hành để tuyên truyền lý luận cách mạng, giác ngộ quần chúng, vạch trần tội ác thực dân, kêu gọi đoàn kết đấu tranh. Đặc biệt, không chịu khuất phục trước những gông cùm, cửa sắt, tường cao, rào thép, các chiến sĩ cộng sản với tinh thần quyết tâm cao độ cùng trí sáng tạo tuyệt vời đã cùng nhau tổ chức thành công nhiều cuộc vượt ngục, tiếp tục trở về lãnh đạo cách mạng. Tiêu biểu là cuộc vượt ngục của những người tù cộng sản do các đồng chí Nguyễn Lương Bằng, Nguyễn Tạo tổ chức vào đêm Noel năm 1932. Cuộc vượt ngục diễn ra sau ngày Nhật đảo chính Pháp mùng 9 tháng 3 năm 1945. Trong cuộc vượt ngục này, lợi dụng sự sơ hở của địch, hơn 100 người tù cộng sản đã thoát được ra ngoài bằng nhiều cách khác nhau. Trong đó có cách chui qua đường cống ngầm
do các đồng chí Trần Tử Bình, Đỗ Mười, Nguyễn Tuân, Nguyễn Cao Đàm, Trần Văn Cử thực hiện. Đặc biệt là cuộc vượt ngục của 16 tù tử hình qua đường cống ngầm trong đêm Giáng sinh năm 1951. Chúng tôi bắt đầu mở cái cống và chui, thì cái cống là cái cống chính, nó rộng thế này, thì chỉ có được một quãng chừng hơn chục thước thì nó rộng, thì nó bao giờ nó đến một cái cống hẹp phân để rác, nó ngập đến nửa người như thế này, với lại ở bên trên thì là dán tất cả các thứ. Thế nhưng mà không hề có ý sợ sệt, và cứ thế tiếp tục mà bò. Sau ngày hòa bình được lập lại trên miền Bắc, nhà tù Hỏa Lò vẫn được nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tiếp tục sử dụng. Hỏa Lò được dùng làm nơi tạm giam nhiều phi công Mỹ bị bắt khi nhảy dù xuống đất này, trong đó có John McCain, viên phi công hiện đang là nghị sĩ Quốc hội Mỹ. Lúc này, dù hoàn cảnh đất nước hết sức khó khăn, nhưng nhà nước Việt Nam vẫn dành cho các tù binh là phi công Mỹ chế độ đối xử đặc biệt ưu ái, nhân đạo. Các tù binh phi công Mỹ thường biếm gọi nhà tù Hỏa Lò Hilton Hà Nội là vì vậy. Đã hơn 120 năm kể từ ngày được khởi công xây dựng, đến nay nhà tù Hỏa Lò vẫn trầm mặc đứng đó. Năm 1994, 4/5 diện tích nhà tù đã được tháo dỡ để xây dựng tháp Hà Nội. Góc phía đông nam nhà tù được giữ lại, trở thành di tích lịch sử nhà tù Hỏa Lò. Từ đó, nhiều hoạt động tu bổ, tôn tạo, phát huy giá trị di tích đã được đặc biệt quan tâm triển khai. Đài tưởng niệm các chiến sĩ cách mạng bị tù đày cũng đã được dựng lên trong khu vực này, là chứng tích xác thực về một giai đoạn lịch sử hào hùng của thủ đô Hà Nội và dân tộc Việt Nam. Mỗi người, từng đoàn người ngày ngày tiếp bước đến đây có thể là được trải nghiệm, hồi tưởng, bày tỏ lòng tri ân, củng cố lẽ sống, niềm tin. Nhưng vượt lên tất cả, khu di tích lịch sử nhà tù Hỏa Lò mãi mãi là địa chỉ đỏ, nơi hướng về để được bồi đắp, dưỡng dục tinh thần yêu nước, truyền thống cách mạng và lý tưởng sống cao đẹp của các thế hệ người Việt Nam.